cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma phong ấn mộ kết những kẻ xâm phạm. Đêm hôm đó, trời tối đen như mực, ánh trăng bị mây che khuất, chỉ còn lại bầu không khí ẩm ướt và lạnh lẽo. Nhóm của Long đã đi sâu vào khu rừng, nơi được người dân gọi là mộ kết, một khu mộ cổ đã bị phong ấn hàng trăm năm. Cậu chắc đây là chỗ đó không? Khang hỏi, mắt dò xét những ký hiệu lạ trên phiến đá lớn trước mặt. Đúng rồi, theo tài liệu mình tìm được, đây chính là mộ cổ có lời nguyền phong ấn. Nếu đột nhập vào đây, có thể chúng ta sẽ tìm thấy thứ gì đó giá trị. Long hào hứng nói, hoàn toàn bỏ ngoài tai những lời cảnh báo. Vân cảm thấy bất an. Cô đã mơ thấy giấc mơ kỳ lạ suốt mấy ngày nay. Một giọng nói thì thầm cảnh báo cô tránh xa nơi này. Nhưng khi nhìn Long và Khang háo hức, cô biết mình không thể ngăn họ. Bên cạnh Vân, Dũng, người phụ trách quay phim, lặng lẽ bật máy. Anh vốn không tin vào chuyện ma quỷ, nhưng cũng có chút rợn người trước cảnh vật xung quanh. Trong khi đó, Hoàng, kẻ nóng tính nhất nhóm, dùng đèn pin dọi quanh, bực tức nói, chẳng có gì đáng sợ cả, chỉ là một đống đá và mấy cái cây chết thôi. Bỗng dưng, một luồng gió lạnh thổi qua, mang theo mùi ẩm mốc và tiếng xào xạc của lá cây. Không ai để ý rằng trên phiến đá, những ký tự cổ xưa đang dần phát sáng dưới ánh đèn pin. Long và Khang bắt đầu đẩy tấm bia đá sang một bên. Một tiếng rắc vang lên chói tai, có thứ gì đó đã bị phá vỡ. Cùng lúc đó, Vân cảm thấy một bàn tay lạnh ngắt bấu vào cổ tay mình. Cô hoảng hốt quay lại, nhưng xung quanh chỉ có bóng tối và tiếng côn trùng rả rích. Dũng kiểm tra lại máy quay, nhưng màn hình chỉ toàn nhiễu trắng, kèm theo những hình ảnh mờ nhạt. Một bóng người đứng lặng lẽ phía sau họ, với đôi mắt tối đen vô hồn. Có ai đứng sau chúng ta không? Dũng lẩm bẩm, không ai kịp trả lời. Từ sâu trong lòng đất, một tiếng rên rỉ kéo dài vọng lên, hòa cùng cơn gió lạnh lẽo quét qua khu rừng. Và rồi một cánh cửa đá cổ xưa bắt đầu hé mở. Một tiếng ầm vang lên, bụi đất bay mù mịt. Tảng đá phong ấn đã bị đẩy sang một bên để lộ ra một lối vào tối om, lạnh lẽo như đang nuốt chửng mọi ánh sáng. Một luồng hơi lạnh phả ra từ bên trong, mang theo mùi ẩm mốc tanh tưởi như xác chết đã phân hủy từ lâu. Vân rùng mình, nắm chặt áo Long. Dừng lại đi, tớ cảm thấy có gì đó rất sai. Long gạt tay cô ra, ánh mắt lấp lánh sự hưng phấn. Bây giờ mới là lúc đáng khám phá, cậu không tò mò sao? Không chờ ai đồng ý, Hoàng đã dọi đèn pin vào bên trong, cười khẩy. Thật là lũ yếu tim, chẳng có gì ở đây cả. Nhưng vừa dứt lời, đèn pin trong tay Hoàng tắt phụt. Cùng lúc đó, Dũng giật nảy mình khi chiếc máy quay trong tay bỗng dưng nhiễu loạn, rồi phát ra một loạt âm thanh re re kỳ lạ. Trên màn hình có một cái gì đó đang bò ra từ trong bóng tối. Dũng, cậu quay được gì thế? Khang sốt ruột hỏi. Dũng chưa kịp trả lời thì từ sâu trong lối vào, một tiếng thở dài khe khẽ vang lên, lạnh buốt đến tận xương sống. Hoàng chửi thề, lùi lại vài bước, nhưng chân anh đột nhiên bị thứ gì đó kéo mạnh. Anh ngã nhào xuống đất, mặt cắt không còn giọt máu. Cái quái gì kéo tôi vậy? Hoàng gào lên, tay bấu vào đất đá, cố gắng giằng ra. Dưới ánh đèn pin chập chờn, Vân hét lên kinh hoàng. Một bàn tay trắng bệch với những ngón dài bất thường đang từ trong bóng tối bám chặt lấy chân Hoàng. Dũng vội lia máy quay về phía đó, nhưng trên màn hình chẳng có gì ngoài bóng tối và những vệt mờ mờ, thoát ẩn thoát hiện. Hoàng vùng vẫy trong hoảng loạn. Long và Khang lập tức lao tới kéo anh ra khỏi lối vào. Ngay khi họ kéo được Hoàng lên, cánh cửa đá sau lưng họ bỗng dưng đóng sập lại, tạo thành một tiếng nổ lớn. Bầu không khí xung quanh trở nên nặng nề, u ám đến nghẹt thở. Cả nhóm sững sờ, tim đập thình thịch. Rồi từ sau lưng họ, một giọng nói trầm khàn, méo mó vang lên. Các ngươi đã phạm sai lầm rồi. Không ai dám cử động. Từng cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng khi giọng nói méo mó kia vẫn vang vọng trong không gian tối tăm. Các ngươi đã phạm sai lầm rồi. Hoàng thở hổn hển, lết ra xa khỏi lối vào vừa đóng sập lại. Chân anh vẫn còn in rõ dấu bầm tím của những ngón tay gớm ghiếc đã bám chặt lấy mình. Dũng run rẩy nhìn vào máy quay, mắt mở to kinh hoàng. Tớ vừa thấy thứ gì đó. Một cái bóng, nó đứng ngay sau chúng ta. Vân bịt miệng để ngăn tiếng thét. Khang thì tái mặt, quay phắt người lại. Nhưng phía sau chỉ là một màn đêm lạnh lẽo. Bỗng, một bàn tay xương sẩu đột ngột thò ra từ bóng tối, chụp lấy vai Long. Long la lên, lảo đảo lùi lại. Nhưng khi cả nhóm dọi đèn pin tới, chẳng có gì ngoài vệt móng tay dài cào xước trên áo cậu. Đi thôi, chúng ta phải ra khỏi đây ngay.
Vân hoảng loạn kéo tay Long. Nhưng chưa kịp xoay người, một tiếng cười khẽ văng vẳng trong không gian. Một cái bóng cao lớn bắt đầu xuất hiện trong ánh sáng yếu ớt. Đó là một người đàn ông mặc bộ y phục cổ xưa. Khuôn mặt nhợt nhạt với đôi mắt sâu hắm, trống rỗng như hốc mắt của một bộ xương khô. Hắn không đứng yên, hắn đang lơ lửng, bàn chân không chạm đất. Hoàng hét thất thành rồi quay đầu bỏ chạy. Nhưng hắn chỉ khẽ giơ tay lên. Bịch! Hoàng ngã sụp xuống đất như thể bị một sức mạnh vô hình kéo lại. Anh vật vã, gào thét, hai tay bấu chặt vào cổ mình như đang cố chống lại thứ gì đó vô hình đang siết lấy anh. Hoàng, cố lên! Khang lao đến, nhưng khi vừa chạm vào Hoàng, cả người anh văng ngược ra xa như bị đánh bởi một sức mạnh vô hình. Từ trong bóng tối, giọng nói trầm khàn lại vang lên. Kẻ phá vỡ phong ấn, phải trả giá. Không ai kịp phản ứng. Cơ thể Hoàng bỗng giật lên dữ dội, đôi mắt anh trợn trắng, miệng rỉ ra dòng máu đen. Hoàng quằn quại trên mặt đất, hai mắt trợn ngược, miệng phát ra những âm thanh không phải của con người. Cơ thể anh co giật dữ dội, rồi bỗng nhiên bất động. Hoàng! Vân hét lên, nhào tới, nhưng Dũng vội kéo cô lại. Khoan đã, nhìn kìa! Từ khóe môi Hoàng, dòng máu đen đặc rỉ ra, thấm vào đất. Một giây sau, cả cơ thể anh bật dậy, không phải đứng lên mà bị kéo dựng thẳng như một con rối bị giật dây. Cổ Hoàng quanh quanh ngoắt một góc quái dị, miệng nở một nụ cười ghê rợn. Đôi mắt anh giờ đây chỉ còn là hai hốc tối đen sâu thẳm. Long tái mét, lùi lại. Hoàng, cậu làm sao vậy? Nhưng Hoàng không còn là Hoàng nữa. Anh chậm rãi bước về phía họ, từng bước lệch lạc, không giống con người. Các ngươi đã đánh thức ta. Các ngươi phải ở lại đây. Giọng nói phát ra từ miệng Hoàng không còn là giọng anh. Nó khàn đục, méo mó, vang vọng như có nhiều linh hồn cùng cất lên một lúc. Bất thình lình, Hoàng lao tới với tốc độ kinh hoàng. Long chỉ kịp hét lên trước khi Hoàng vung tay, móng tay dài nhọn hoắt xé rách vai áo cậu, để lại 3 vết cào sâu hắm. Dũng và Khang lập tức kéo Long chạy về phía cánh cửa đá đã bị đóng sập, cố gắng tìm cách mở nó. Chúng ta phải ra khỏi đây. Khang gào lên, tay đập mạnh vào cánh cửa lạnh lẽo, nhưng nó không nhúc nhích. Phía sau họ, Vân đứng sững, đôi chân run rẩy khi thấy Hoàng đang tiến lại gần. Mặt anh bắt đầu biến dạng, làn da nhăn nhúm, mục rữa, trong khi từ miệng anh trồi ra những bóng đen mờ ảo, xoắn xuýt như những linh hồn bị nguyền rủa. Ở lại với ta. Bỗng một tiếng tụng kinh vang lên từ xa, kéo theo một luồng khí lạnh lẽo khác. Hoàng dừng lại, toàn thân run rẩy dữ dội. Những bóng đen từ cơ thể anh gào thét, cố bám lấy anh, nhưng rồi bị kéo lùi về phía mộ thất tối om. Cánh cửa đá bất ngờ rung chuyển, rồi từ từ hé mở. Chạy mau! Long hét lên. Không chần chừ, cả nhóm lao thẳng ra ngoài, bỏ lại phía sau tiếng hét kinh hoàng của Hoàng. Cả nhóm lao ra khỏi ngôi mộ, hơi thở dồn dập, mồ hôi lạnh túa ra như tắm. Nhưng khi vừa ra tới bên ngoài, tiếng hét chói tai của Hoàng đột ngột im bặt. Không gian bỗng lặng như tờ. Dũng quay đầu lại, cánh cửa mộ vẫn mở hé, bóng tối bên trong đặc quánh như hố sâu không đáy. Chúng ta phải đóng cửa lại. Khang gào lên. Long run rẩy nhìn vào trong, nơi Hoàng vừa biến mất. Nhưng còn Hoàng, cậu ấy vẫn ở trong đó. Vân rưng rưng nước mắt, nhưng Dũng nắm chặt tay cô, kéo đi. Đó không còn là Hoàng nữa. Nếu chúng ta không đóng cửa lại, nó sẽ ra ngoài. Ngay khi Dũng vừa nói xong, một tiếng gầm trầm thấp vọng ra từ lòng mộ thất. Cả nhóm sững người. Rồi đột nhiên, từ trong bóng tối, một bàn tay đen ngòm vươn ra. Nó không phải của Hoàng. Nó dài hơn gấp đôi cánh tay người, với những ngón tay xương sẩu cong queo như móng vuốt, bấu chặt vào mép cửa. Ngay sau đó, một cái đầu khô quắt với hai hốc mắt đỏ rực từ từ thò ra, miệng nở nụ cười quỷ dị. Các ngươi ngờ có thể thoát khỏi ta? Cả nhóm hoảng loạn, đồng loạt đẩy cánh cửa mộ lại, nhưng sức mạnh từ bên trong quá lớn. Long rút con dao găm trong túi, dùng hết sức đâm mạnh vào cánh tay quái vật. Tiếng rít chói tai vang lên. Cánh tay quái dị kia co giật rồi rút mạnh vào trong bóng tối, để lại trên đất vệt máu đen tanh tưởi. Không chần chừ, Dũng và Khang cùng nhau dùng hết sẩy cánh cửa đá lại. Rầm! Ngay khi cánh cửa đóng sập, một tiếng gầm gừ điên cuồng vang lên từ bên trong. Lớp đất dưới chân bỗng rung chuyển dữ dội như có thứ gì đó đang giãy giụa để thoát ra. Vân run lẩy bẩy lùi lại. Chúng ta có thực sự đã phong ấn nó chưa? Dũng nhìn chằm chằm vào cánh cửa mộ, trong lòng dâng lên nỗi bất an tột cùng. Bởi vì ngay lúc đó, từ sau cánh cửa vừa đóng chặt, tiếng cười khẽ lại vang lên. Tiếng cười khẽ vang lên từ sau cánh cửa đá khiến cả nhóm đứng tim. Nó lạnh lẽo, méo mó như có hàng trăm giọng nói trộn lẫn vào nhau. Không ai dám thở mạnh,
đôi mắt trừng trừng nhìn vào phiến đá vừa được đóng chặt. Rồi đột ngột, cốc, cốc, cốc. 3 vết lõm hẳn sâu trên cánh cửa mộ, như thể có một bàn tay khổng lồ đập mạnh từ bên trong. Chạy đi, Khang hét lên, kéo Vân lao về phía rừng. Nhưng vừa mới chạy được vài bước, Long khựng lại, cảm giác cổ chân nặng trĩu như bị níu kéo. Nhìn xuống, một bàn tay trắng bệch thò ra từ dưới lòng đất, bấu chặt lấy chân cậu. Long gào lên hoảng loạn, dùng chân còn lại đạp mạnh, nhưng bàn tay kia không hề buông lỏng. Dũng lập tức lao đến, rút con dao găm chém thẳng vào cổ tay ma quái. Bóp, bàn tay bị cắt lìa, nhưng thay vì máu, chỉ có một luồng khói đen đặc sệt bốc lên, xoắn lại thành hình một khuôn mặt quỷ dữ, đôi mắt đỏ rực đầy căm hận. Các ngươi không thoát được đâu. Làn khói đen bất ngờ lao thẳng về phía Vân. Cô chỉ kịp hét lên trước khi nó xâm nhập vào cơ thể mình. Ngay lập tức, đôi mắt Vân trợn ngược, toàn thân rung lắc dữ dội. Giọng nói vang lên từ miệng cô không còn là của chính cô nữa. Các ngươi đã phạm phải điều cấm cai. Địa ngục sẽ nuốt chửng các ngươi. Long hoảng sợ nhìn Vân, nhưng cậu không kịp phản ứng. Vân bất ngờ quay ngoắt lại, hai tay siết chặt cổ Dũng, nhấc bổng anh lên không trung. Dũng giãy giụa, nhưng sức mạnh từ Vân quá kinh khủng, chẳng khác nào một con quỷ thực sự. Vân, bình tĩnh lại. Khang hét lên, lao đến kéo cô ra, nhưng ngay khi chạm vào người cô, một luồng khí lạnh buốt xuyên thấu vào cơ thể, khiến Khang dùng mình tê liệt. Lúc này, Long nhận ra chỉ có một cách để cứu Vân. Cậu rút ra một lá bùa cũ, nhanh chóng áp lên trán cô. Phút! Vân gào lên, một luồng khói đen bị đẩy ra khỏi cơ thể cô, quằn quại trong không khí trước khi tan biến vào màn đêm. Vân rụng rời ngã xuống, cơ thể mềm nhũn. Dũng ho sặc sụa, ôm cổ, mặt tái mét. Nhưng không ai kịp thở phào, bởi từ trong bóng tối, tiếng cười quỷ dị lại vang lên lần nữa. Vân ngã quỵ xuống, hơi thở yếu ớt. Dũng vẫn còn ôm cổ ho sặc sụa, cả nhóm chưa kịp định thần thì tiếng cười quỷ dị lại vang lên. Mặt đất dưới chân rung chuyển dữ dội, từ lòng đất, từng vết nứt bắt đầu lan rộng. Long hoảng sợ nhìn xuống, từ những khe nứt đen ngòm, hàng chục cánh tay trắng bệch đang vươn lên, bấu chặt vào mép đất như muốn trồi ra khỏi cõi chết. Khang lập tức kéo Vân dậy, cả nhóm chạy thục mạng về phía khu rừng. Nhưng chưa kịp chạy xa, một tiếng gào thét kinh hoàng vang lên, khiến tất cả đứng khựng lại, hai tay ù đặc. Ngay trước mặt họ, một cái bóng cao lớn lơ lửng giữa không trung, đôi mắt đỏ rực như hai hòn than cháy, thân thể quấn trong lớp vải liệm rách nát. Từ đó một làn khói đen bốc lên. Các ngươi ngô dâng có thể thoát khỏi ta. Giọng nói của nó như vọng lên từ vô số linh hồn đang rên rỉ. Dũng cắn chặt răng, bàn tay nắm chặt lá bùa cuối cùng trong túi. Nhưng trước khi kịp hành động, cái bóng khổng lồ vươn tay về phía Khang. Bóp, một lực vô hình siết chặt lấy cổ Khang, nhấc bổng cậu lên không trung. Khang giãy giụa, mắt trợn ngược, mạch máu nổi cộm trên da thịt như bị một thứ gì đó hút cạn sinh khí. Khang! Long gào lên, nhưng cơ thể cậu cũng bị đè nặng bởi áp lực khủng khiếp, như thể cả không gian này đang bóp nghẹt họ từng chút một. Ngay lúc đó, Vân dù cơ thể còn yếu, bỗng ngẩng đầu lên, đôi mắt trống rỗng, nhưng sâu thẳm bên trong hiện lên một luồng sáng kỳ lạ. Cô đưa tay lên không trung, ngón tay vẽ một ký tự lạ, miệng lẩm nhẩm thứ gì đó như một câu thần chú cổ xưa. Từ bàn tay cô, một hộp nó quét thẳng về phía cái bóng quỷ dị. Thứ đó gào thét dữ dội, đôi mắt đỏ rực chuyển thành một màu đen sâu thẳm, thân thể bị xé toạc thành hàng trăm mảnh khói đen, xoắn lại rồi biến mất trong không trung. Khang rơi xuống đất, ho sặc sụa, mặt tái xanh vì thiếu dưỡng khí. Cả nhóm vẫn chưa dám tin vào những gì vừa xảy ra. Dũng quay sang Vân, giọng lạc đi. Vân! Cậu vừa làm gì vậy? Vân cúi đầu nhìn bàn tay mình, ánh sáng vừa nãy đã biến mất, nhưng sâu trong đáy mắt cô, một dấu ấn kỳ lạ dần hiện lên. Cả nhóm đứng chết lặng, mắt dán vào Vân. Trên trán cô, một dấu ấn màu đen đang từ từ hiện rõ, như thể bị khắc vào da thịt bằng một sức mạnh vô hình. Long nuốt khan, giọng cậu run rẩy. Vân, cậu... làm sao cậu có thể sử dụng sức mạnh đó? Vân không trả lời. Đôi mắt cô thoáng mơ hồ, như thể một phần trí nhớ bị thao túng bởi thứ gì đó. Nhưng trước khi ai kịp nói thêm gì, mặt đất lại rung chuyển dữ dội. Từ xa, một tiếng gầm gừ sâu thẳm vang lên, không phải của con người. Dũng quay đầu nhìn ra phía cánh rừng, và ngay lập tức tim như rơi xuống vực thẳm. Từ trong bóng tối, một sinh vật khổng lồ đang bò ra khỏi lòng đất. Nó có thân hình như một con quái thú, nhưng đầu lại là mặt người với hai hốc mắt sâu hắm, trên trán cũng có một dấu ấn tương tự như của Vân. Miệng nó hé ra,
để lộ hàng chục hàm răng nhọn hoắt và một cái lưỡi dài ngoằng đen ngòm như bị thối rữa. Ngươi cuối cùng cứng trở lại. Cả nhóm đông cứng tại chỗ. Long lắc đầu liên tục, không tin vào những gì đang diễn ra. Cái gì thế này? Khang nói không thành lời, hơi thở dồn dập. Nhưng Vân, cô vẫn đứng yên, mắt nhìn trừng trừng vào sinh vật khổng lồ kia, như thể đã từng gặp nó trước đây. Bất chợt, một luồng ký ức ập đến khiến Vân choáng váng, cả cơ thể như bị hút vào một không gian khác. Cô thấy mình đang đứng giữa một cánh đồng đầy xác chết, máu chảy tràn trên mặt đất. Giữa những thi thể đó, có một người phụ nữ mặc áo choàng đen đứng giữa trận đồ phong ấn, hai tay giơ lên trời, miệng lẩm nhẩm những câu chú bằng một thứ ngôn ngữ cổ xưa, và sau lưng bà ta chính là con quái vật vừa xuất hiện. Nhưng điều đáng sợ hơn, Vân nhận ra người phụ nữ đó chính là mình. Cô hoảng hốt lùi lại, nhưng cảnh tượng trước mắt đột ngột biến mất, kéo cô trở về thực tại. Đôi mắt Vân mở bừng ra, hơi thở dồn dập. Quái vật khổng lồ kia vẫn đang tiến đến, và lần này nó không còn do dự nữa. Quái vật khổng lồ tiến về phía cả nhóm. Mỗi bước chân của nó khiến mặt đất rung chuyển, lá cây xào xạc như bị gió quỷ quét qua. Vẫn còn choáng váng sau khi nhìn thấy ký ức kỳ lạ kia. Cô không biết điều đó có ý nghĩa gì, nhưng một sự thật không thể chối bỏ. Con quái vật này biết cô. Nó vươn cánh tay khổng lồ, móng vuốt dài sắc bén bổ xuống nhóm người. Chạy mau! Dũng hét lên, đẩy Vân ra xa, cả nhóm tản ra nhiều hướng. Nhưng quá muộn, Khang bị chộp trúng. Cả cơ thể cậu bị nâng bổng lên, hai bàn tay quái vật siết chặt quanh thân cậu như một con rối nhỏ bé. Khang gào lên trong đau đớn, máu từ khóe miệng trào ra, thân thể bị vặn xoắn một cách đáng sợ. Long mắt đỏ ngầu, tuyệt vọng lao đến, rút con dao găm trong túi đâm thẳng vào cánh tay quái vật. Xót! Con dao xuyên qua da thịt nhưng không hề gây tổn thương. Ngược lại, sinh vật kia còn cười lên man dợ, ánh mắt tối tăm lóe lên sự chế giễu. Sư chống cổ của các ngươi chỉ là vô nghĩa. Nó siết chặt hơn, Khang thét lên một tiếng chói tai. Bất ngờ, Vân lao đến, đôi mắt cô sáng rực lên một màu vàng kỳ dị. Dừng lại! Cô giơ hai tay lên và ngay lập tức, cơ thể quái vật khựng lại, như thể có một lực vô hình trói chặt lấy nó. Cả nhóm sững sờ. Vân đang khống chế con quái vật. Thứ sức mạnh này là gì? Nhưng Vân chưa kịp làm gì tiếp theo thì một cơn đau dữ dội ập đến, khiến cô gục xuống. Trên trán cô, dấu ấn đen rực sáng, lan rộng ra khắp cơ thể như những dây xích đang trói chặt linh hồn cô từ bên trong. Cô gào lên trong đau đớn. Con quái vật nhìn cô, đôi mắt lóe lên một tia phấn khích. Ta chờ giây phút này lâu lắm rồi. Cả nhóm hoàn toàn bất lực, nhìn Vân quằn quại trên mặt đất, trong khi dấu ấn trên người cô càng ngày càng sáng rực hơn, như một con giáp bị phá vỡ. Và nếu nó bị phá vỡ, điều gì sẽ xảy ra? Ta chờ giây phút này lâu lắm rồi. Giọng nói trầm đục của quái vật vang vọng giữa bóng tối, như một lời nguyền rủa kéo dài qua hàng thế kỷ. Vân gục xuống, thân thể co quắp vì đau đớn. Những ký hiệu màu đen trên da tỏa ra ánh sáng đỏ rực, giống như một phong ấn đang dần bị phá vỡ. Long tuyệt vọng hét lên, Vân, tỉnh lại đi, đừng để nó khống chế cậu. Nhưng Vân không thể đáp lại. Trong tâm trí cô, những hình ảnh vỡ vụn ùa về. Những bàn tay đẫm máu, những khuôn mặt méo mó vì kinh hãi, và một giọng nói bí ẩn vang lên trong đầu cô. Ngươi đã phản bội ta một lần, ngươi sẽ không thoát được đâu. Mặt đất bất chợt nứt toác, một luồng khí đen bốc lên từ bên dưới, tạo thành vòng xoáy bao quanh quái vật. Nó hất mạnh Khang xuống đất, như thể cậu chẳng khác gì một con búp bê rách nát. Khang thở hổn hển, không thể cử động được nữa. Khang! Dũng hốt hoảng lao đến, nhưng một bức tường vô hình đẩy cậu văng ra xa. Quái vật bước đến gần Vân, móng vuốt chạm nhẹ vào trán cô, và ngay lập tức, cơ thể cô bị nhấc bổng lên không trung. Bên trong Vân, một giọng nói thứ hai vang lên. Hãy để ta thức tỉnh. Đôi mắt cô từ từ chuyển sang màu đỏ, giống hệt như con quái vật trước mặt. Không được! Long không thể chần chừ thêm nữa, cậu siết chặt tay, rút từ trong túi ra một mảnh bùa cổ được viết bằng chữ máu. Không do dự, Long xé đôi mảnh bùa, đồng thời gầm lên, trấn áp. Ngay lập tức, một luồng sáng chói lóa bùng lên từ cơ thể Vân, đẩy con quái vật lùi lại. Vân rơi xuống đất, hơi thở dồn dập, đôi mắt dần trở lại bình thường. Nhưng cùng lúc đó, một tiếng rạn nứt vang lên từ trong lòng đất. Cả nhóm đông cứng. Long chợt nhận ra, mảnh bùa của cậu đã ngăn chặn quái vật, nhưng cũng đã đánh thức một thứ khác còn khủng khiếp hơn. Dưới chân họ, bóng tối bắt đầu trỗi dậy. Mặt đất rung chuyển dữ dội, những vết nứt lan rộng như một con quái vật vô hình đang trồi lên từ lòng đất.
Long chết sững khi thấy bóng tối bốc lên thành từng cột khói đen, xoắn lại như một cơn lốc địa ngục. Dũng lảo đảo lùi lại, giọng khàn đặc. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Từ trong màn khói, một bàn tay gầy guộc, dài ngoằng chậm chậm vươn ra, rồi một bàn tay khác. Một cái đầu méo mó trồi lên, với đôi mắt trắng dã, sâu hoắm và một nụ cười rợn người kéo dài tận mang tai. Từ giò rồi. Giọng nói của nó không hẳn là tiếng người mà là tiếng thì thầm từ hư không, vọng lại trong não từng người, khiến họ sởn gai ốc. Con quái vật trước đó, cái thứ đã tấn công họ, bây giờ lại hoảng sợ lùi lại. Chính nó cũng không ngờ đã vô tình thức một thứ còn kinh khủng hơn. Bóng đen bùng lên, kéo dài thành hàng chục xúc tu trườn tới như những con rắn săn mồi. Một xúc tu tóm lấy Khang, siết chặt cậu như muốn nghiền nát. Khang! Dũng lao đến, nhưng một xúc tu khác quất mạnh, hất cậu văng xa. Long siết chặt nắm đấm, máu chảy từ kẽ tay. Cậu biết, lần này không thể chiến đấu như trước nữa. Thứ này không chỉ là một linh hồn bị phong ấn, nó là một lời nguyền nuốt chửng mọi thứ xung quanh. Vân, mau chạy đi! Long hét lên, nhưng Vân vẫn đứng yên, đôi mắt lấp lánh một tia sáng kỳ lạ. Cô không sợ hãi. Ngược lại, cô cảm thấy quen thuộc. Bóng tối trước mặt cô rung động, tựa như nó đang chờ đợi điều gì đó. Những ký hiệu trên người Vân sáng rực lên lần nữa, và một giọng nói từ trong cô vang lên, sâu thẳm cổ xưa. Đã đến lúc ta quay về. Mặt đất nứt toác hơn bao giờ hết. Cái gì đó đang thức tỉnh. Không gian như đông cứng lại. Cả nhóm đứng lặng trước tượng kinh hoàng. Bóng đen cuồn cuộn xoáy tròn như một vực sâu không đáy. Nhưng điều đáng sợ hơn, Vân không hề tỏ ra sợ hãi. Cô bước tới từng bước chậm rãi, ánh mắt không hề dao động. Long thét lên, Vân, đừng lại gần. Nhưng dường như cô không còn nghe thấy gì nữa. Bóng tối trước mặt cô bất ngờ co rút lại, và từ trong đó một khuôn mặt méo mó, rách nát, như thể bị xé toạc từ bên trong, dần dần hiện ra. Đôi mắt của nó là đôi mắt của Vân. Trả lại cho ta! Giọng nói của nó rít lên, vang dội khắp không gian, khiến cả nhóm đau buốt tận óc. Dũng ngã khuỷu, hai tay ôm lấy đầu, trong khi Khang vẫn bị bóng tối bóp nghẹt, hơi thở yếu dần. Long biết, nếu cứ thế này, tất cả sẽ chết ở đây. Cậu siết chặt bàn tay, rút ra một con dao bạc, lưỡi dao khắc đầy những ký hiệu trấn áp tà ma. Không chần chừ, cậu lao đến, xót. Con dao cắm thẳng vào ngực Vân, nhưng không có máu. Chỉ có bóng tối túa ra, như thể cơ thể cô chưa từng thuộc về thế giới này. Vân giật mình, đôi mắt đỏ rực thoáng dao động. Bóng đen xung quanh cô rung chuyển. Đừng để nó khống chế cậu! Long gào lên. Vân rùng mình, hình ảnh trong đầu cô bỗng vỡ vụn. Cô thấy mình bị xiềng xích, bị giam cầm trong chính thân xác này hàng trăm hàng nghìn năm. Và bây giờ cô sắp thức tỉnh hoàn toàn. Nhưng cô là ai? Vân ôm đầu, hét lên trong đau đớn. Bóng tối xoắn lại như một cơn bão bị đảo lộn. Và rồi một lực bùng nổ hất tung mọi thứ xung quanh. Cả nhóm bị cuốn vào bóng tối. Còn Vân, cô biến mất. Tất cả chìm vào bóng tối. Long mở mắt, nhưng chỉ thấy một màu đen đặc quánh bao phủ xung quanh. Không có tiếng động, không có bất kỳ ai. Cậu cảm thấy lạnh, một cái lạnh thấu xương, như thể cơ thể cậu đang bị kéo xuống một nơi nào đó sâu thẳm. Dũng, Khang. Long lên tiếng, nhưng không có hồi đáp. Chỉ có một giọng nói vang lên, ngươi không nên ở đây. Long giật mình quay lại. Trước mặt cậu, một bóng người mờ ảo đang lơ lửng giữa không trung. Đó là Vân. Nhưng không phải Vân mà cậu quen biết. Ánh mắt cô trống rỗng, làn da tái nhợt, và xung quanh cô, những sợi xích màu đen đang quấn lấy cơ thể, kéo cô lại phía sau, như thể có thứ gì đó đang giam cầm cô. Long lập tức lao tới. Nhưng, bốc, một lực vô hình hất cậu văng ra, đập mạnh xuống mặt đất lạnh lẽo. Vân nhìn cậu, giọng nói vang lên, nhưng như thể có hai con người đang cùng cất lời. Một giọng là của cô, và một giọng trầm thấp mà mị. Ta không thể rời đi, ta là một phần của nó. Long nghiến răng, máu từ khóe môi chảy xuống. Vân, đừng để nó điều khiển cậu. Nhưng ngay lúc đó, bầu trời bị xé toạc, một cánh cửa khổng lồ dần hiện ra giữa khoảng không. Từ phía bên kia, một bàn tay đen xì, gân guốc, dài ngoằng chậm chậm thò ra. Nó đang đến, thứ bị phong ấn thực sự đang trỗi dậy. Vân rùng mình, mắt cô chuyển sang đỏ rực, và từ miệng cô một câu nói vô thức bật ra. Phong ấn đã bị phá vỡ. Long trợn mắt. Lần này, họ không chỉ chiến đấu với một lời nguyền, họ đã mở cửa cho một cơn ác mộng bước vào thế giới này. Cánh cửa địa ngục đã mở. Từ bên trong, luồng khí đen đặc tràn ra như một cơn lũ, xoắn chặt lấy không gian, biến mọi thứ thành một màu u ám, nghẹt thở. Bàn tay đen xì, gân guốc vừa thò ra từ cánh cửa đột ngột vươn dài, chụp lấy cổ của Vân.
Cô quằn quại nhưng không thể kháng cự. Không, Long gào lên, lao tới với con dao bạc trên tay. Xoẹt, lưỡi dao xuyên qua cánh tay quỷ, nhưng ngay khi chạm vào, nó vỡ tan như thể vừa đâm vào thứ gì đó không thuộc thế giới này. Kẻ yếu đuối. Một giọng nói gầm gừ vang lên từ bên trong cánh cửa. Rồi một hình hài khổng lồ từ từ bước ra. Một thực thể không rõ hình dạng, cơ thể nó quấn đầy xích. Những ký tự cổ xưa phát sáng trên từng thớ thịt đen kịt, chằng chịt sẹo. Đôi mắt nó là hố sâu không đáy, nơi bóng tối đang ngấu nghiến mọi linh hồn. Ngươi đã gọi ta dậy, vậy thì hãy trả giá. Không gian vỡ vụn tạo thành từng xoáy đen hút mọi thứ vào trong. Long và Khang bị hất văng, lăn xuống nền đất lạnh. Dũng cố đứng lên nhưng một luồng sức mạnh vô hình đè bẹp cậu xuống, khiến xương cốt răng rắc nứt gáy. Vân trôi lơ lửng giữa không trung, đôi mắt mờ dần. Bàn tay đưa về phía Long như cầu cứu, nhưng một xúc tu bóp nghẹt lấy cô, kéo cô về phía thực thể kia. Long điên cuồng lao tới, nhưng một lực vô hình xô cậu ngã quỵ. Cậu chỉ có thể nhìn thấy Vân bị nuốt chửng vào bóng tối. Không cả. Khoảnh khắc đó, một cơn sóng linh hồn bùng phát, không gian chao đảo, những tiếng hét vang vọng khắp mọi nơi. Thực thể kia hít sâu, như thể đang thưởng thức sự sợ hãi của bọn họ. Nó bước đến gần Long, cúi xuống. Linh hồn người cũng sẽ thuộc về ta. Mặt đất nứt toác, và Long bị bóng tối nuốt chửng. Bóng tối bao trùm tất cả. Long rơi tự do trong khoảng không vô tận. Cơ thể cậu bị kéo xuống, như thể một bàn tay vô hình đang ghì chặt. Mọi thứ xoay cuồng, tiếng gió gào thét bên tai cậu vang vọng như tiếng khóc than của hàng ngàn linh hồn. Rồi, bích, Long đập mạnh xuống một bề mặt lạnh lẽo. Cậu ho khan, hơi thở đứt quãng, mắt dần quen với bóng tối. Cảnh tượng trước mắt khiến cậu đông cứng. Xung quanh cậu, hàng trăm, hàng nghìn linh hồn bị xiềng xích lơ lửng giữa không trung. Đôi mắt trống rỗng, khuôn mặt méo mó đau đớn. Mỗi linh hồn bị ghim vào những cột đá khổng lồ, từ đó máu đen chảy xuống như những dòng suối oang nghiệt. Đây là đâu? Một giọng nói quen thuộc vang lên. Long rùng mình quay lại. Vân đang đứng đó, nhưng đôi mắt cô đen kịt, không còn ánh sáng, bóng tối xoắn lấy cô như thể cô đã trở thành một phần của nơi này. Rời khỏi đây đi. Giọng cô vang lên, đầy đau đớn. Long lắc đầu, tim đập mạnh. Không, tớ sẽ đưa cậu ra. Cậu lao tới, nhưng bóp, một lực vô hình quật cậu ngã xuống nền đất. Từ phía sau Vân, một thực thể khổng lồ trồi lên. Chính là nó, thứ bị phong ấn. Đôi mắt đen thẳm xoáy sâu vào tâm trí Long, khiến cậu ngạt thở trong sợ hãi. Ngươi không thể cứu cô ta. Nó nâng một bàn tay lên, mặt đất chấn động dữ dội. Những chiếc xích khổng lồ từ dưới lòng đất vọt lên quấn chặt lấy Long, kéo cậu chìm xuống vực sâu ngục hồn. Trong khoảnh khắc cuối cùng trước khi bị nuốt chửng, Long thấy Vân, cô đang khóc, nhưng giọt nước mắt của cô chảy ngược lên, biến thành khói đen. Cô đang dần biến mất. Và Long cũng vậy. Long cảm thấy cơ thể mình bị kéo tuột xuống, như rơi vào một vực thẳm không đáy. Bóng tối siết chặt, hơi thở cậu ngày càng nặng nề. Xung quanh cậu, những bàn tay xương sẩu, lạnh ngắt thò ra từ khoảng không, bấu chặt lấy cậu như muốn xé xác. Trở thành một phần của ta. Giọng nói ma quái vang vọng khắp không gian, tựa như có hàng ngàn linh hồn đang thì thầm trong đầu cậu. Không. Long vùng vẫy, cố gắng gạt những bàn tay quỷ dữ ra khỏi cơ thể mình. Đột nhiên, một tia sáng lóe lên. Từ đâu đó, một giọng nói quen thuộc xé toạc bóng tối. Long, tỉnh dậy đi. Một cú giật mạnh kéo cậu ra khỏi cơn ác mộng. Long mở bừng mắt, cậu đang nằm giữa một vòng tròn cổ ngữ khắc đầy trên nền đất. Xung quanh là những ngọn lửa màu xanh lập lòe. Dũng đang quỳ trước mặt cậu, tay cầm một tấm bùa đã cháy xém một nửa. Khang đứng bên cạnh, mồ hôi túa ra, mắt nhìn chằm chằm về phía trước. Thực thể bóng tối đang gầm lên giận dữ. Nó bị đẩy lùi, những sợi xích phát sáng siết chặt lấy nó, từng ký tự phong ấn bùng lên như ngọn lửa. Nó chưa thể thoát ra đâu. Dũng thở dốc, nhưng chúng ta phải rời khỏi đây ngay. Long chưa kịp hoàn hồn, Khang đã kéo cậu đứng dậy, nhưng ngay khi họ quay lưng bỏ chạy, một cột bóng tối bùng ra xé rách không gian. Từ trong đó, một bóng người bước ra. Là Vân, nhưng cô không còn là Vân nữa. Mắt cô đen kịt, môi mấp máy những câu thần chú xa lạ, lạnh lẽo. Bàn tay cô giơ lên và từ lòng bàn tay, một luồng sáng đen tuyền phóng thẳng về phía Long. Cậu không kịp phản ứng, tất cả chỉ còn là một màn đen vô tận. Luồng sáng đen xé gió lao đến, bủa vây lấy Long như một cái bẫy chết chóc. Long, cẩn thận! Dũng lao đến, đẩy mạnh cậu sang một bên. Luồng sáng nổ tung, mặt đất rung chuyển dữ dội, tạo ra một hố sâu đen ngòm. Long ngã lăn xuống đất,
tim đập điên cuồng. Khi cậu nhìn lên, Vân đứng đó giữa bóng tối, lạnh lẽo như một con rối vô hồn. Vân, cậu tỉnh lại đi. Tớ là Long đây. Cậu hét lên giọng run rẩy, nhưng đôi mắt cô vẫn trống rỗng, không một chút cảm xúc. Vân đã không còn nữa. Một giọng nói rợn người vang lên từ sâu trong cổ họng cô. Bóng tối tràn ra từ cơ thể cô, cuốn lấy không gian xung quanh. Dũng và Khang lùi lại, cả hai đều căng thẳng đến tột độ. Bỗng, Vân lao đến với tốc độ kinh hoàng, tay cô biến thành móng vuốt, bóng tối xoắn quanh như những lưỡi dao sắc bén. Long không kịp phản ứng. Xoát! Móng vuốt xé ngang vai cậu, máu bắn tung tóe. Cơn đau nhói lên. Long khuỵu xuống, tay ôm lấy vết thương. Vân dừng lại ngay trước mặt cậu, nhìn thẳng vào mắt cậu. Và trong khoảnh khắc ấy, Long thấy một giọt nước mắt chảy xuống từ khóe mắt cô. Bên trong lớp bóng tối sâu thẳm trong đôi mắt đen kịt ấy là Vân thật sự. Cô đang cố gắng chống lại thứ đang chiếm lấy mình. Vân, cậu còn đó không? Long gào lên dù toàn thân đau nhói. Vân run rẩy, dường như đang đấu tranh, nhưng ngay lập tức bóng tối trói chặt cô lại, kéo cô lùi về phía thực thể bóng đêm khổng lồ đang gầm rú phía sau. Vân bị nuốt chửng vào bóng tối. Và rồi, cô biến mất. Long mất hết sức lực, quỳ sụp xuống. Vân đã biến mất. Không! Long gào lên, cố lao về phía bóng tối đang nuốt chửng Vân, nhưng một lực vô hình đánh bật cậu ra. Dũng và Khang vội đỡ lấy Long, nhưng cả ba chưa kịp làm gì thì một vụ nổ bóng tối khổng lồ xé toạc không gian. Từ trong đó, một bóng hình khác bước ra. Vân, nhưng không còn là Vân. Toàn bộ cơ thể cô bị bao phủ bởi màn sương đen dày đặc, đôi mắt hoàn toàn mất đi ánh sáng, chỉ còn lại hai hốc sâu thẳm, phản chiếu bóng tối vô tận. Một giọng nói ma mị vang lên từ chính cô. Vân không còn tồn tại, chỉ còn ta. Bum, mặt đất rung chuyển, những cột trụ phong ấn xung quanh nứt vỡ, phun trào ra những luồng khí đen ngòm. Long siết chặt nắm tay, đôi mắt đỏ hoe. Cậu nói dối, Vân vẫn còn đó, cô ấy chưa biến mất. Vân hay thứ đang điều khiển cô nhếch môi cười lạnh. Ngươi muốn gặp lại cô ta ư? Vậy thì hãy chết đi. Bóng tối bùng nổ, hàng ngàn sợi xích đen từ hư không lao ra, siết chặt lấy Long, Khang và Dũng. Khốn kiếp! Dũng gồng mình cố vùng vẫy, nhưng sợi xích hút cạn sinh lực của cả ba. Long cảm thấy máu trong cơ thể đang đông cứng, tầm nhìn mờ dần. Giữa cơn tuyệt vọng, cậu thấy bàn tay của Vân đang run rẩy. Bóng tối quanh cô nhấp nháy, dao động. Cô ấy vẫn đang đấu tranh. Dùng hết chút sức lực cuối cùng, Long hét lên. Vân, tớ biết cậu còn ở đó. Đừng để bị kiểm soát. Đột nhiên, cả không gian rung chuyển dữ dội. Bóng tối quanh Vân nứt vỡ như gương, những vết rạn loang rộng khắp cơ thể cô. Cô đưa tay ôm đầu, gào lên trong đau đớn. Long nhìn thấy, giữa những mảng bóng tối vỡ vụn, một giọt nước mắt rơi xuống, là Vân thật sự. Nhưng ngay lúc đó, thực thể bóng tối gầm lên. Nó siết chặt những sợi xích, kéo cả ba chìm sâu vào bóng tối. Vân ngước lên nhìn Long, đôi môi cô mấp máy một câu nói, nhưng cậu không nghe thấy gì cả. Rồi tất cả bị nuốt chửng. Bóng tối nuốt chửng tất cả. Long cảm thấy cơ thể như bị xé toạc, rơi vào một khoảng không vô tận. Tiếng gió gào thét xé ngang màng nhĩ, bóng tối siết chặt lấy cậu như một con rắn khổng lồ đang quấn chặt con mồi. Đột nhiên, bùm, một nguồn sáng chói lóa bùng lên giữa không gian đen ngòm, nổ tung như một ngọn lửa trắng dữ dội. Long rơi mạnh xuống mặt đất lạnh lẽo, ho sặc sụa. Khi ngẩng đầu lên, cậu nhìn thấy Vân đang đứng trước mặt mình. Nhưng lúc này, bóng tối đã hoàn toàn chiếm lấy cô. Trên trán cô, một dấu ấn màu đen quỷ dị bắt đầu phát sáng, lan dần xuống khắp cơ thể. Nó giống như một loại phong ấn cổ xưa, rung động như đang hấp thụ sức mạnh từ không gian xung quanh. Vân, Long gọi tên cô, nhưng chỉ nhận lại một ánh mắt vô hồn. Dấu ấn quỷ hiện hình. Vân không còn là chính mình nữa. Tiêu diệt hắn. Giọng nói gầm rú từ trong bóng tối vang lên. Ngay lập tức, Vân lao đến. Tốc độ của cô nhanh khủng khiếp. Chỉ trong chớp mắt, cô đã ở ngay trước mặt Long. Bùm! Cậu chỉ kịp nghiêng người tránh đòn, nhưng một luồng sóng xung kích phát ra từ nắm đấm của Vân, đánh bay Long văng xa cả chục mét, đập mạnh vào một bức tường đá. Khu! Long phun ra một ngụm máu, cả người đau nhói như vừa bị một tảng đá nghiền nát. Dừng lại đi, Vân! Nhưng Vân không dừng lại, cô giơ tay lên, tạo ra một thanh kiếm bóng tối khổng lồ, dài đến 3 mét. Long cắn chặt răng, cô đứng dậy. Ngay lúc thanh kiếm lao xuống, keng! Một luồng sáng cắt ngang không gian, chặn đứng đòn tấn công. Long mở to mắt, Dũng đã kịp lao vào, cầm trên tay một tấm bùa phát sáng, đỡ đòn cho cậu. Long, cậu phải tỉnh táo lại, chúng ta chỉ có một cơ hội duy nhất để giải trừ quỷ ấn trên người Vân. Long siết chặt tay, ánh mắt rực lửa. Cậu biết
Nếu không giải trừ quỷ ấn kịp thời, Vân sẽ mãi mãi không thể trở lại. Chúng ta chỉ có một cơ hội duy nhất để giải trừ quỷ ấn. Lời của Dũng vẫn vang vọng trong đầu Long, nhưng cậu chưa kịp phản ứng thì Vân lại lao tới. Kiếm bóng tối chém thẳng xuống, nhắm trực tiếp vào cổ Long. Long, tránh ra! Trong khoảnh khắc sinh tử, Long cắn răng lách người sang một bên, nhưng lưỡi kiếm sượt qua vai cậu, để lại một vết cắt sâu đến tận xương. Cơn đau khiến Long khuỵu xuống, máu chảy dọc theo cánh tay, nhỏ giọt xuống nền đá lạnh lẽo. Nhưng Vân không dừng lại. Cô nâng thanh kiếm lên, sẵn sàng tung đòn kết liễu. Dũng lập tức niệm chú, tấm bùa trên tay cậu sáng rực rồi bắn thẳng về phía Vân. Phá! Luồng ánh sáng va chạm vào cơ thể Vân, khiến cô loạng choạng lùi lại, nhưng quỷ ấn trên trán cô vẫn không hề suy xuyển. Không đủ, chỉ một lá bùa không thể phá vỡ phong ấn. Khang gào lên. Long nghiến chặt răng. Bọn họ cần một cách mạnh hơn, cần một thứ gì đó có thể chạm tới linh hồn Vân. Đột nhiên, một ký ức vụt qua tâm trí Long. Chiếc vòng cổ của Vân. Đó là kỷ vật mà cô luôn mang theo bên mình, một vật có ý nghĩa đặc biệt với cô. Nếu có thứ gì có thể khiến cô bừng tỉnh thì chính là nó. Không chần chừ, Long lao về phía bóng tối, bất chấp vết thương đau đớn. Vân, hãy nhớ lại đi. Cậu rút từ trong túi ra chiếc vòng cổ của Vân, giơ nó lên trước mặt cô. Trong khoảnh khắc đó, đôi mắt đen ngòm của Vân khẽ dao động. Tấm bùa của Dũng lúc này lại bừng sáng mạnh hơn, ánh sáng như xuyên qua lớp bóng tối dày đặc, hướng thẳng vào quỷ ấn trên trán cô. Không! Một tiếng gào rít vang lên từ sâu trong Vân. Bóng tối trên cơ thể cô nứt vổ. Những đường dạn như mạng nhện lan rộng khắp người cô. Ánh sáng từ chiếc vòng cổ bao phủ lấy toàn bộ cơ thể. Long hét lên lần cuối. Vân, quay vào đi! Một tiếng nổ vang dội khắp không gian. Bóng tối bị xé toạc. Quỷ ấn vỡ vụn thành hàng trăm mảnh, hòa vào không khí rồi biến mất. Vân khuỵu xuống, toàn thân run rẩy. Cô đã trở lại. Nhưng ngay lúc đó, từ trong bóng tối, một thực thể khác đang thức tỉnh. Mặt đất rung chuyển dữ dội. Những vết nứt lan rộng trên nền đá cổ xưa kéo dài thành những hố sâu hun hút. Một luồng khí đen đặc quánh từ trong lòng đất phun trào, tạo thành một vòng xoáy ma quái ngay giữa không trung. Long đứng không vững, tay vẫn ôm lấy Vân, cả hai cố gắng lùi lại. Cái quái gì đang xảy ra vậy? Dũng hét lên, lùi về phía sau trong khi cánh tay vẫn giữ chặt tấm bùa hộ thân. Từ trong vòng xoáy bóng tối, một thực thể khổng lồ đang dần hiện hình. Hai đôi mắt đỏ rực mở ra từ bóng tối. Một hình thù cao lớn gấp 3 lần con người, toàn thân quấn chặt trong những lớp xích gỉ sét, nhưng bên dưới cơ thể nó toát ra khí tức chết chóc, những mảng da đen xám như bị thiêu cháy, run rẩy với từng cử động. Nó là thứ bị phong ấn trong ngôi mộ này, và giờ đây, phong ấn đã bị phá vỡ. Chúng mày đã giải thoát ta. Giọng nói trầm thấp như vọng ra từ vực thẳm, mang theo sức nặng ngàn cân, khiến cả không gian như đóng băng. Long cảm thấy tim mình đập điên cuồng, từng hơi thở đều trở nên nặng nề. Không thể nào, đây là thứ gì chứ? Khang lắp bắp, mồ hôi chảy dọc thái dương. Quái vật cử động, chỉ một bước chân của nó đã khiến mặt đất nứt vỡ. Chạy mau! Dũng hét lên, nhưng chưa kịp làm gì. Một luồng sóng xung kích bắn ra từ cơ thể con quái vật, quét sạch mọi thứ xung quanh. Long, Dũng, Khang và Vân bị hất văng như những chiếc lá trong cơn bão, đập mạnh vào bức tường đá phía sau. Máu trào ra từ khóe miệng Long, cả người đau nhói như vừa bị nghiền nát. Con quái vật đang tiến lại gần. Bóng đen khổng lồ của nó bao phủ cả nhóm, mang theo một cảm giác tuyệt vọng cùng cực. Long cắn chặt răng, ánh mắt rực lên sự quyết tâm. Bọn họ không thể chạy trốn nữa. Đây là trận chiến cuối cùng. Mỗi bước chân của con quái vật khiến nền đất rung chuyển dữ dội. Những làn sóng hắc khí tỏa ra từ cơ thể nó, ăn mòn mọi thứ xung quanh. Long cắn răng đứng dậy, mặc cho cơn đau xé toạc từng thớ thịt. Không thể bỏ cuộc. Nếu bọn họ không ngăn cản, con quái vật này sẽ hủy diệt tất cả. Dũng, cậu có cách nào phong ấn nó lại không? Long hét lên. Dũng lau máu trên khóe miệng, ánh mắt tràn ngập tuyệt vọng. Phong ấn đã vỡ rồi. Muốn phong ấn lại thì phải có một vật chứa mạnh hơn nó. Long nắm chặt nắm đấm. Một vật chứa ư? Trong tay họ không có thứ gì đủ mạnh để giam giữ con quái vật này. Không cần phong ấn, đánh nó. Giọng Khang vang lên đầy quyết liệt. Cậu ta lao tới trước, hai tay nắm chặt thanh kiếm phủ đầy bùa chú. Xét, lưỡi kiếm chém thẳng vào cánh tay đầy dây xích của con quái vật. Keng! Một tia lửa bùng lên, nhưng nhát chém chỉ để lại một vết xước nhỏ. Cái quái gì? Khang chưa kịp phản ứng thì
thì bị một cánh tay khổng lồ quét ngang. Bóc! Cả người cậu ta bị hất văng như một cọng rơm, đập mạnh vào bức tường đá phía sau. Khang! Long kinh hãi, nhưng chưa kịp chạy tới thì con quái vật đã vung tay lần nữa. Chết đi! Một luồng hắc khí khổng lồ bắn thẳng về phía bọn họ, mang theo sức mạnh kinh hoàng. Long chỉ kịp đưa tay che chắn, nhưng bum! Một ánh sáng chói lòa bùng lên, luồng hắc khí bị đẩy lùi tản ra bốn phía. Từ trong ánh sáng, một giọng nói vang lên đầy uy quyền. Quỷ thần, ngươi đã ngủ quá lâu rồi. Một bóng người xuất hiện giữa không trung, một người mặc áo bào trắng, trên trán tỏa ra hào quang màu vàng kim, đôi mắt sắc bén như xuyên thấu cả bóng tối. Ai đó đã đến giúp họ. Ánh sáng vàng kim rực rỡ xé toang bóng tối, đẩy lùi luồng hắc khí dày đặc đang lan tràn trong không gian. Bóng người trong bộ áo bào trắng đứng hiên ngang giữa không trung. Gương mặt y cương nghị, đôi mắt sâu thẳm như chứa đựng biết bao thăng trầm của thời gian. Trên trán y tỏa ra kim quang chói lọi, mang theo khí tức cổ xưa và đầy uy quyền. Long ngơ ngác nhìn người đàn ông vừa xuất hiện. Ông là ai? Bóng áo bào trắng không đáp, chỉ lướt mắt nhìn về phía con quái vật đang gầm gừ phẫn nộ. Ngươi là kẻ đã bị phong ấn suốt hàng thế kỷ, vậy mà lại được đánh thức bởi những kẻ ngu xuẩn này. Giọng nói y trầm thấp như một lời trách móc, nhưng cũng đầy sát khí. Con quái vật gầm lên điên cuồng, hai đôi mắt đỏ rực sáng quắc trong bóng tối. Dây xích trên người nó rung lên, phát ra những âm thanh ghê rợn. Chúng mày không thể phong ấn ta một lần nữa đâu. Từ cơ thể con quái vật, một cơn cuồng phong ma quái bùng phát, hất tung mọi thứ xung quanh. Những tảng đá cổ nứt vỡ bay lả tả trong không khí. Long lập tức kéo Vân lùi lại, trong khi Dũng và Khang vẫn còn đang gượng dậy sau cú va đập lúc nãy. Người đàn ông áo bào trắng chỉ khẽ nâng tay lên. Tĩnh! Một luồng sáng vàng phóng ra từ lòng bàn tay y, lập tức đẩy lùi cơn bão hắc khí đang ập đến. Không gian xung quanh dường như bị khóa chặt, chỉ còn lại tiếng gió, gào thét trong tuyệt vọng. Con quái vật bị kiềm hãm. Không thể nào. Long mắt tròn mắt dẹt, không thể tin vào những gì mình đang chứng kiến. Người đàn ông xoay đầu nhìn nhóm Long, ánh mắt nghiêm nghị. Muốn sống thì lùi lại. Việc này chỉ có ta đối phó được. Ngay lúc đó, con quái vật gầm lên điên cuồng và sợi xích phong ấn trên cơ thể nó đột ngột vỡ vụn, không còn bị trói buộc. Nó lao đến với tốc độ kinh hoàng. Mặt đất rung chuyển dữ dội khi con quái vật khổng lồ lao đến với tốc độ kinh hoàng. Dây xích phong ấn đã vỡ, cơ thể nó toát ra hắc khí cuồn cuộn, từng bước đi để lại những vết nứt sâu hoắm trên mặt đất. Người đàn ông áo bào trắng không hề tỏ ra nao núng. Hỗn vật, ngươi nghĩ thoát được là sẽ chiến thắng sao? Dứt lời, ông tung tay, vẽ ra giữa không trung một loạt phù văn màu vàng kim. Chúng nhanh chóng xoay tròn, tạo thành một trận pháp khổng lồ bao trùm cả không gian. Con quái vật gào lên, đôi mắt đỏ rực tràn đầy căm phẫn. Phong ấn không thể kìm giờ ta một lần nữa. Một luồng hắc khí đậm đặc bùng phát từ cơ thể nó, va chạm trực tiếp với trận pháp. Không gian như nổ tung, gió lốc cuộn trào, thổi bay đất đá. Long cố gắng đứng vững, cả cơ thể tê dần trước áp lực khủng khiếp này. Vân run lên, mắt mở to đầy kinh hãi. Khang lảo đảo đứng dậy, nghiến răng, chúng ta không thể cứ đứng yên, phải giúp ông ấy. Dũng hét lên, nhưng giúp thế nào? Chúng ta không đủ sức. Người đàn ông áo bào trắng liếc nhìn bọn họ. Không cần ra tay, nhưng nếu muốn giúp, hãy để ta mượn sức mạnh của các ngươi. Long sững người. Mượn sức mạnh. Trước khi kịp phản ứng, một luồng ánh sáng vàng từ bàn tay ông ấy tỏa ra, bao bọc lấy cả nhóm. Cơ thể Long chợt nóng rực, như thể có một dòng năng lượng khổng lồ chảy xuyên qua từng mạch máu. Đầu óc cậu quay cuồng, nhưng ngay sau đó, mọi thứ trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Cậu có thể cảm nhận luồng ma khí đang lưu động trong không gian, có thể thấy được cả những phù văn ẩn sâu trong trận pháp. Nhóm của Long đã trở thành một phần của phong ấn. Tập trung lại, giơ vừng ý niệm. Giọng nói vang lên như một tiếng sấm. Ngay lúc đó, con quái vật giống lên dữ dội, dồn toàn bộ sức mạnh để phá vỡ phong ấn một lần nữa. Cả không gian như vỡ tung khi con quái vật gầm lên đầy giận dữ. Hắc khí cuồn cuộn tuôn trào từ cơ thể xé toạc từng lớp trận pháp đang cố phong ấn lại. Long cảm nhận cơ thể cậu đang nóng rực. Luồng sức mạnh từ người đàn ông áo bào trắng đang truyền vào cậu, hòa cùng dòng máu lan tỏa khắp cơ thể. Cảm giác này vừa đau đớn, vừa kỳ lạ, như thể cậu đang bị một nguồn sức mạnh xa lạ cưỡng ép thức tỉnh. Cố chịu đựng, nếu các ngươi gục, trận pháp sẽ sụp đổ. Người đàn ông hét lên, tay vung mạnh về phía trước. Bế thiên ấn.
Một tấm phù lớn xuyện trên bầu trời tỏa ra ánh sáng vàng rực. Những ký tự cổ xưa tỏa ra khí tức mạnh mẽ như muốn đè bẹp tất cả những gì tà ác. Không được, không thể. Con quái vật rú lên dữ dội, dùng toàn bộ sức mạnh để chống cự. Một đôi cánh khổng lồ bằng hắc khí hiện ra sau lưng nó, từng mảng thịt bị lột ra để lộ một hình dạng kinh tởm và quái dị. Nó vung tay, phóng ra một luồng hắc khí chí mạng nhắm thẳng vào nhóm của Long. Long chỉ kịp trợn tròn mắt, nhưng đúng lúc đó, người đàn ông áo bào trắng hét lên một tiếng lớn, tay tạo một ấn quyết chớp nhoáng. Thiên sát kim giáp. Ngay lập tức, một bức tường ánh sáng vàng rực hiện ra, chặn đứng đòn tấn công. Hai luồng sức mạnh va chạm, tạo ra một tiếng nổ long trời lở đất. Sóng xung kích tỏa ra, quét bay mọi thứ xung quanh, khiến Long và đồng đội bị hất văng ra xa. Mọi thứ trở nên hỗn loạn. Con quái vật vẫn chưa bị đánh bại, nhưng bức phong ấn trên bầu trời đã bắt đầu tỏa ra những tia sáng chói lọi. Một vụ nổ kinh hoàng vang lên, xé tan bầu không khí. Sóng xung kích thổi bay mọi thứ xung quanh, cuốn Long và đồng đội văng mạnh xuống nền đất. Cả khu vực giờ đây bị bao phủ bởi khói bụi và ánh sáng chói lóa từ trận chiến. Ở trung tâm, con quái vật vẫn đứng vững, cơ thể nó đầy vết rạn nhưng đôi mắt đỏ ngầu vẫn ánh lên sự cuồng nộ. Hừ, các ngươi ngô có thể phong ấn ta lần nữa ư? Nó gầm lên một tiếng chói tai. Ta sẽ phá nát phong ấn, ta sẽ hủy diệt tất cả. Ngay lập tức, nó mở rộng đôi cánh hắc ám, từ cơ thể nó tuôn trào ra một luồng khí đen dày đặc, bao trùm cả bầu trời. Không gian xung quanh bắt đầu vặn vẹo, như thể chính thực tại cũng đang bị bóp méo bởi sức mạnh khủng khiếp của nó. Long cố gượng dậy, cảm nhận được năng lượng hắc ám đang ăn mòn mọi thứ. Chúng ta không thể để nó phá vỡ phong ấn. Khang hét lên. Người đàn ông áo bào trắng siết chặt tay, ánh mắt sắc lạnh. Không còn cách nào khác, chúng ta phải đánh bại nó ngay bây giờ. Ông ta giơ cao hai tay, niệm một chú ngữ cổ xưa. Bầu trời đột nhiên tách làm đôi, một cột sáng vàng rực từ thiên không giáng xuống, bao trùm lấy con quái vật. Những ký tự cổ đại tỏa ra uy áp mạnh mẽ, ép chặt nó lại. Không! Con quái vật giãy giụa dữ dội, nhưng luồng sáng phong ấn ngày càng siết chặt hơn. Long và đồng đội cảm nhận được luồng năng lượng khổng lồ đang tụ hội. Họ phải làm gì đó, bởi vì nếu con quái vật còn một cơ hội thoát thân. Không, ta không chấp nhận. Con quái vật gầm lên điên cuồng, toàn thân quằn quại giữa những luồng ánh sáng phong ấn đang ép chặt lấy nó. Tuy nhiên, thay vì bị tiêu diệt, nó cắn chặt răng, toàn bộ cơ thể bùng lên một luồng hắc khí cuồng bạo. Mặt đất rung chuyển, những tảng đá xung quanh nứt vỡ, không gian như bị xé rách bởi sức mạnh khủng khiếp phát ra từ nó. Long lập tức cảm nhận được có gì đó không ổn. Cậu quay sang người đàn ông áo bào trắng. Chuyện gì vậy? Chẳng phải phong ấn đã hoàn thành sao? Người đàn ông mặt tái nhợt, ánh mắt đầy kinh hoàng. Không, nó đang hy sinh bản thân để phá vỡ phong ấn. Một tiếng nổ đinh tai nhức óc vang lên, bóng tối từ cơ thể con quái vật tràn ra như sóng thần, quét sạch mọi thứ trên đường đi. Những luồng sáng phong ấn bắt đầu nứt vỡ, từng ký tự cổ đại cháy xém mờ dần. Nếu ta chết, ta sẽ kéo tất cả các ngươi xuống địa ngục cùng ta. Con quái vật rít lên một tràng dài, đôi mắt đỏ ngầu xoáy sâu vào tâm trí tất cả mọi người. Bỗng nhiên, Long cảm thấy một lực kéo vô hình tóm lấy cậu. Cơ thể cậu bị hút về phía con quái vật. Long, tránh ra! Hưng hét lên, nhưng đã quá muộn. Một luồng hắc khí quấn lấy Long, kéo cậu lại gần. Trong khoảnh khắc đó, cậu nhìn thấy rõ khuôn mặt gớm ghiếc của con quái vật, và rồi nó chắp lấy cậu. Long! Hưng và Khang lao tới, nhưng bị một đợt sóng xung kích hất văng ra xa. Long cảm thấy toàn thân mình bị xâm chiếm, hơi lạnh lan tràn trong máu, tâm trí như bị một bàn tay vô hình siết chặt. Cậu sắp mất kiểm soát. Nhưng ngay lúc đó, một giọng nói kỳ lạ vang lên trong đầu cậu. Đừng sợ, hãy để ta giúp ngươi. Long cảm thấy như bị nhấn chìm vào vực thẳm vô tận. Cơ thể cậu run lên, tâm trí quay cuồng, còn hắc khí từ con quái vật đang len lỏi vào từng ngóc ngách trong ý thức. Đừng chống cự nữa, hãy để ta thay ngươi. Giọng nói kỳ lạ kia vọng lại một lần nữa, lần này nghe rõ hơn, gần hơn. Nó không hề gầm rú như con quái vật, mà trầm thấp như một tiếng thì thầm trong màn đêm. Long siết chặt nắm tay, cố gắng kiểm soát bản thân. Ngươi là ai? Ta là ngươi, cũng như ngươi là ta. Ngay khi câu nói kết thúc, một cơn đau kinh hoàng bùng lên trong đầu Long. Cậu khuỵu xuống, hai mắt mở to. Trước mặt cậu hiện ra một không gian khác. Nó không phải là khu hầm mộ nữa. Thay vào đó, Long thấy mình đang đứng giữa một cánh đồng hoang.
Xung quanh toàn là những bóng đen vặn vẹo, thì thầm bằng thứ ngôn ngữ cổ xưa mà cậu không hiểu. Và ở giữa cánh đồng đó, một cái bóng khổng lồ đứng sừng sững, toàn thân bao phủ bởi màn sương đen đặc quánh. Ngươi, là ta? Long lặp lại, cảm giác lạnh toát cả sống lưng. Cái bóng khẽ nhếch miệng cười. Nếu muốn sống, hãy để ta dẫn đường. Ngay khi nó nói xong, một luồng sáng chói lóa bùng nổ, kéo Long trở lại thực tại. Bên ngoài, Hưng và Khang cố gắng tiến gần lại, nhưng sức mạnh của con quái vật quá lớn. Chết tiệt, chúng ta không thể để nó chiếm lấy Long, Khang hét lên. Nhưng ngay lúc đó, cơ thể Long phát ra một luồng sáng kỳ dị. Hai mắt cậu mở bừng, nhưng trong đôi mắt ấy không còn vẻ hoảng sợ nữa. Thay vào đó, chỉ có một bóng tối sâu thẳm, đầy nguy hiểm. Các ngươi, lùi lại đi. Giọng Long vang lên, nhưng có gì đó không đúng. Nó trầm hơn, lạnh hơn. Hưng sững người, cảm giác tim đập loạn nhịp. Long... Cậu có sao không? Long chậm rãi ngước lên. Trên khóe môi khẽ nở một nụ cười mơ hồ. Ta chưa bao giờ cảm thấy mạnh mổ như lúc này. Không khí trong hầm mộ trở nên ngột ngạt. Hưng và Khang căng thẳng cực độ, nhìn chằm chằm vào Long, hoặc thứ gì đó đang chiếm lấy cơ thể cậu. Hai mắt Long lấp lóe ánh sáng u ám, cơ thể tỏa ra một luồng khí đen lạnh lẽo. Long, cậu không sao chứ? Hưng run giọng hỏi. Long chậm rãi ngước lên, đôi môi nhếch nhẹ thành một nụ cười đầy nguy hiểm. Ta chưa bao giờ cảm thấy mạnh mẽ như lúc này. Một luồng sóng năng lượng bung ra từ cơ thể Long, đẩy lùi tất cả những ai đứng gần. Hưng và Khang bị hất văng ra xa, lưng đập mạnh vào vách đá. Còn con quái vật, nó gầm lên dữ dội. Nhưng điều kỳ lạ là nó đang run rẩy. Ngươi, rốt cuộc là gì? Sao lại có thứ sức mạnh này? Lần đầu tiên từ khi xuất hiện, con quái vật không còn thái độ ngạo nghễ nữa. Nó đang sợ hãi. Long nhìn thẳng vào nó, ánh mắt sâu thẳm và đầy bí ẩn. Ta là kẻ mà ngươi không thể đối đầu. Dứt lời, cậu bước lên một bước, và ngay lập tức, hắc khí quanh cơ thể Long bùng phát như một cơn bão. Con quái vật rít lên đau đớn, cơ thể bị một luồng sức mạnh vô hình ép chặt. Những vết nứt xuất hiện khắp nơi trên lớp da nhầy nhụa của nó. Không thể nào. Nó cố vùng vẫy, nhưng càng cố thoát, càng bị nghiền nát mạnh hơn. Tận sâu bên trong tâm trí, Hưng cảm thấy có gì đó không đúng. Đây không phải là Long, mà là một thứ gì đó khác. Long, cậu phải dừng lại, cậu đang để thứ đó chiếm lấy cậu. Hưng hét lên, cố lao tới, nhưng ngay khi chạm vào Long, bùm, cậu bị hất văng lần nữa. Lần này mạnh đến mức cơ thể đập mạnh xuống đất, miệng trào máu. Khang hoảng loạn nhìn bạn mình rồi quay sang Long. Long, nếu cậu còn ở đó, hãy nghe tớ, đừng để nó thao túng cậu. Ánh mắt Long chớp nhẹ, dường như có điều gì đó dao động. Nhưng rồi, cậu lại bật cười lạnh lẽo. Muộn rồi, bây giờ chỉ còn ta mà thôi. Không khí trong hầm mộ nặng trĩu, hắc khí xoáy cuộn như một cơn bão vô hình, bao trùm khắp nơi. Hưng và Khang đau đớn chống tay xuống đất, cố gắng đứng dậy sau cú va chạm mạnh. Trước mặt họ, Long đứng yên, nhưng dường như không còn là chính mình nữa. Đôi mắt cậu lạnh lẽo như vực thẳm, xung quanh cơ thể là những dải hắc khí vặn vẹo như có sinh mệnh riêng. Ngươi là ai? Khang nghiến răng hỏi. Long khẽ nghiêng đầu, ánh mắt sắc lạnh lướt qua Khang như một con thú săn mồi nhìn con mồi nhỏ bé. Ta ư? Long cười nhạt. Ta là thứ đã ngủ yên quá lâu, và giờ ta tỉnh dậy để lấy lại những gì thuộc về ta. Mặt đất rung chuyển từ dưới lớp đá, những bàn tay xám ngoét nhô lên, bò trườn như muốn kéo tất cả xuống địa ngục. Hưng và Khang kinh hãi nhìn thấy những hình thù quái dị từ dưới lòng đất trồi lên, mắt đỏ rực, cơ thể méo mó. Chúng là những oan hồn, những kẻ đã bỏ mạng trong hầm mộ này từ hàng trăm năm trước. Long, cậu phải dừng lại. Hưng hét lên, ánh mắt đầy tuyệt vọng. Long bước lên một bước, giọng nói vẫn đều đều nhưng ẩn chứa sự nguy hiểm chết chóc. Hắn đã chết rồi, bây giờ chỉ còn ta mà thôi. Bóng tối xung quanh cậu bùng lên dữ dội, lan rộng như một cơn sóng thần nuốt chửng mọi thứ. Những oan hồn gào rú lao tới, bao vây Hưng và Khang. Chết tiệt, chúng ta phải làm gì bây giờ? Khang rít lên, lùi lại theo bản năng. Hưng cắn răng, mắt vẫn nhìn chằm chằm vào Long. Không, mình không tin rằng Long đã biến mất. Cậu siết chặt nắm đấm, tim đập thình thịch trong lồng ngực. Cậu phải làm gì đó trước khi tất cả bị nuốt chửng. Nếu cậu vẫn còn ở đó, hãy nhớ lại, cậu không phải là con quái vật này. Cậu là Long, cậu là bạn của tụi tớ. Trong một thoáng, ánh mắt Long khẽ dao động, nhưng ngay lập tức một giọng cười trầm thấp vang lên từ trong bóng tối. Vô ích, hắn đã thuộc về ta. Rồi một cánh tay lạnh lẽo vươn ra từ trong bóng tối, siết chặt lấy cổ Hưng. Hưng vùng vẫy dữ dội, nhưng bàn tay đen ngòm siết chặt quanh cổ cậu,
như một cọng kìm thép kéo cậu dần vào bóng tối. Hưng, Khang hét lên, lao tới định cứu bạn, nhưng ngay lập tức bị hất văng bởi một luồng khí mạnh mẽ. Bùm! Cơ thể Khang đập mạnh vào vách đá, miệng trào máu. Cậu gắng gượng bò dậy, nhưng đôi chân đã tê cứng vì sợ hãi. Trước mặt họ, Long đứng bất động, một thực thể tà ác đang chiếm giữ cơ thể cậu. Hắc khí cuộn tròn xung quanh cậu ta. Từ lòng đất, một cánh cổng đen ngòm dần hé mở. Những tiếng gào thét đau đớn vang lên từ phía bên kia, khiến không gian như đóng băng. Các ngươi biết đây là gì không? Giọng Long trầm đục, méo mó, không còn chút hơi người. Hưng mặt tái nhợt, nhưng vẫn cố siết chặt bàn tay quanh cổ, cố gắng gỡ ra. Long, đừng để nó điều khiển cậu, cậu không phải là quái vật. Long nhếch miệng, ánh mắt tối sầm lại. Ta không phải Long, hắn đã chìm vào bóng tối rồi. Cánh cổng mở rộng hơn, từ bên trong những hình thù quái dị bò ra. Các thực thể méo mó với những gương mặt không còn rõ hình dạng, chỉ có những hốc mắt rỗng và miệng đầy răng nhọn hoắt. Hưng và Khang rùng mình, một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Không ổn rồi, nếu cánh cổng mở hoàn toàn, tất cả chúng ta sẽ bị nuốt chửng. Khang thều thào. Bóng tối bùng phát dữ dội. Hưng cảm nhận sự sống của mình đang bị rút cạn, từng hơi thở trở nên nặng nề hơn. Cậu biết nếu không hành động ngay, mọi chuyện sẽ kết thúc. Không, mình không thể để Long mất đi. Hưng dồn hết sức lực còn lại, vươn tay chạm vào ngực Long, nơi trái tim cậu ta vẫn còn đập. Cậu vẫn còn ở đó, tớ biết cậu vẫn đang đấu tranh. Bàn tay cậu chạm vào lồng ngực Long và trong khoảnh khắc, một tia sáng yếu ớt lóe lên. Long khựng lại, ánh mắt cậu dao động mạnh, như thể bên trong đang có hai linh hồn tranh giành quyền kiểm soát. Không, ngươi không thể chống lại ta. Giọng nói méo mó vang lên. Hưng cắn chặt răng, dồn toàn bộ niềm tin của mình vào người bạn thân. Long, nếu cậu nghe thấy tớ, hãy quay lại. Trong bóng tối vô tận, một tia sáng nhỏ bé vừa được thắp lên. Ánh sáng yếu ớt từ lòng bàn tay Hưng bùng lên, chạm vào ngực Long, nơi bóng tối vẫn đang siết chặt lấy cậu. Long gào thét, hai tay ôm đầu, thân thể rung lên dữ dội. Đôi mắt cậu loạn xạ, một bên là hắc khí xoáy cuộn, một bên là chút ánh sáng mong manh đang cố gắng chống cự. Không, ngươi không thể thắng ta. Giọng nói trầm đục của thực thể tà ác vang lên, nhưng xen lẫn trong đó một âm thanh khác đang dần trỗi dậy. Giọng của Long. Hưng, Khang, giúp tớ. Long, cậu phải chiến đấu. Cậu vẫn còn là chính cậu. Hưng hét lên, dồn thêm sức mạnh vào bàn tay đang chạm vào Long. Bóng tối cuồng nộ từ cơ thể Long, một bóng đen khổng lồ trồi lên, gào rú trong điên loạn. Ngươi không thuộc về nơi này, cút đi. Khang gầm lên, rút từ túi áo ra một lá bùa mà cậu đã nhặt được trong hầm mộ trước đó. Lá bùa phát sáng khi Khang ném về phía bóng đen. Bùm! Luồng sáng bùng lên, khiến thực thể tà ác gào thét thảm thiết. Cơ thể nó bị xé rách từng mảng, như thể đang tan rã. Bóng tối xung quanh Long bị đẩy lùi, cậu gục xuống, hơi thở hỗn loạn. Đôi mắt trở lại bình thường, nhưng vẻ mặt vẫn còn thất thần. Mình đã quay lại. Hưng mừng rỡ, nhưng chưa kịp thở phào thì một tiếng động khủng khiếp vang lên. Cánh cổng địa ngục vẫn chưa đóng lại hoàn toàn. Những thực thể quái dị còn sống sót đang giãy giụa, cố gắng bỏ ra. Chết tiệt, chúng ta phải đóng nó lại ngay lập tức, Khang thốt lên. Nhưng trước khi họ kịp hành động, một bóng hình khổng lồ xuất hiện từ trong cánh cổng, mang theo sự hủy diệt thuần túy. Các ngươi sẽ không thể thoát khỏi số phận. Hầm mộ rung chuyển, trận chiến cuối cùng đang đến gần. Cả hầm mộ rung chuyển dữ dội, như thể đang sụp đổ. Từ cánh cổng đen ngòm, một bóng hình khổng lồ trồi lên, cao gần chạm trần, với đôi mắt đỏ rực như hai hòn than cháy. Da thịt nó như bị nung chảy, những mảnh vải rách dưới bám vào cơ thể chỉ làm tăng thêm vẻ ghê rợn. Khi nó há miệng, một luồng khói đen đặc phả ra, khiến không khí xung quanh trở nên ngột ngạt, lạnh lẽo như băng. Kẻ đã đánh thức ta sẽ không thể sống sót rời khỏi đây. Giọng nói của nó vang lên như một lời nguyền. Hưng, Khang và Long lùi lại, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng. Đây là thứ gì vậy? Khang thở dốc. Tớ không biết, nhưng nó mạnh hơn tất cả những gì chúng ta từng đối mặt. Long đáp, hai tay run rẩy. Bóng ma khổng lồ vung tay, một luồng gió mạnh quét qua, hất cả ba văng mạnh vào vách đá. Khụ! Hưng ho sặc sụa, máu từ khóe miệng trào ra. Chết tiệt, nó mạnh quá. Khang nghiến răng, cố đứng dậy. Long lảo đảo nhưng rồi cắn chặt răng, nhặt lên một viên đá sắc nhọn gần đó. Chúng ta không thể chết ở đây. Hưng gật đầu, dù cơ thể đau đớn nhưng cậu biết không còn đường lùi. Nếu không thể đánh bại nó thì ít nhất chúng ta phải phong ấn nó lại. Nhưng làm sao? Cánh cổng đã mở một nửa. Khang tuyệt vọng hét lên.
Bỗng, từ bên trong hầm mộ, một giọng nói bí ẩn vang lên. Các ngươi vẫn còn một cơ hội. Cả ba giật mình quay lại. Từ trong bóng tối, một hình bóng mờ ảo xuất hiện, mặc áo choàng cổ xưa, đôi mắt phát ra ánh sáng xanh kỳ dị. Ngươi là ai? Hưng thốt lên. Hình bóng ấy không trả lời, nhưng một luồng sáng bắt đầu lan tỏa, bao trùm lấy cả căn hầm. Ánh sáng xanh bùng lên dữ dội, những ký tự cổ đại bay lượn quanh không trung, tạo thành một vòng tròn phong ấn. Bóng ma khổng lồ thét lên đau đớn, cơ thể nó bị kéo giật lại, dần dần tan biến vào cánh cổng đang khép chặt. Xong rồi, người canh giữ thở dài, ánh mắt thoáng buồn. Hưng, Khang và Long ngã quỵ xuống kiệt sức, nhưng hầm mộ bắt đầu sụp đổ. Chạy ngay! Hưng hét lớn. Cả ba dốc sức lao ra khỏi lối thoát vừa kịp lúc cửa hầm sập xuống sau lưng họ. Họ nhìn lại, mọi thứ đã chấm dứt. Cơn gió lạnh thổi qua mang theo lời thì thầm bí ẩn.